Hồng Trang đang đứng ở một bối cảnh quay của một bộ phim truyền hình. Và hôm nay Hồng Trang sẽ giới thiệu đến quý vị một diễn viên nữ trẻ trung, năng động, dễ thương. Cô cũng đã rất là nổi tiếng qua rất là nhiều vai chính khi mà tuổi đời còn rất là trẻ. Em là quê ở Đắk Lắk. Dạ em ở Đắk Lắk. Vậy là mình người dân tộc Kinh hay là dân tộc? Dạ em dân tộc Kinh chị. Chị chủ yếu là chị muốn hỏi là cái tên Lê Bê La là sao? Chị chưa hiểu lắm. Cái xuất phát của cái tên này là do ba em đặt cho em. Ba đặt luôn? Dạ, là vì là cái tên này là xuất phát từ tên của công chúa Arabella. Công chúa. Dạ. Nhưng mà đâu có ngờ đẻ ra đâu phải là một đứa công chúa đâu, một cái thằng đàn ông đích thực. Ủa vậy luôn hả? Cái phần đó là chị hỏi sao? Chị hỏi là dạ. Mà tại sao ba lại lấy cái tên của một nàng công chúa? Hồi xưa ba thích đọc truyện rồi tiểu thuyết rồi hay làm thơ rồi. Nói chung á, ba em là một người nông dân là chính hiệu đó. Nhưng mà cực kỳ nghệ sĩ. Dạ. Vậy đó hả? Ngày xưa em nhớ có lúc mà má em mà đi xa, đi vô Sài Gòn có chuyện gì ở nhà, ảnh nhớ là ảnh toàn làm thơ. Sau là tụi em đọc lén mắc cười lắm. Vậy đó hả? Dạ, nhưng mà tụi em cũng thừa hưởng những cái gen đó từ ba mẹ. Mẹ em nghệ sĩ đó hả? Mẹ em cũng là người mà ngày xưa tham gia văn nghệ rồi cũng mạnh mẽ lắm, hát cũng được, cho nên là tụi em thừa hưởng được những cái gen đó. Cái công việc diễn viên là cái ước mơ từ bé của em. Ban đầu thì cái khoảng thời gian lúc nhỏ của em chưa có định hình được. Và mình nghĩ là tại vì cái điều đó nó quá cao siêu đi. Và thực ra là phim ảnh nó cũng chưa có nhiều. Hồi đó chỉ có chương trình VTV3 văn nghệ cuối tuần, phim dạ đúng rồi. Thì em chỉ coi những cái kênh đó, thì em cũng không nghĩ là mình có khiếu đâu. Bởi vì một ngày em coi phim, em coi Gặp Nhau Cuối Tuần, xong rồi em thấy anh Xuân Bắc rồi anh Kim Tử Long diễn những cái câu thoại của người Bắc á, rất là ngộ, rất là dễ thương. Xong rồi em cũng học theo, và em có một cái là em học thoại cũng nhanh. Xong rồi mình ra đi làm vậy nè, cái nửa hoặc là đang làm mệt thì em cứ hay diễn trò, em hay nói vậy, làm vậy xong rồi ba má cứ cười. Mình cũng không nghĩ là mình sẽ là diễn viên. Cái lúc bắt đầu thi vô đại học thì mình phải suy nghĩ là mình lựa chọn con đường nào thỏa mãn cái đam mê nữa. Và cái mà làm nghề diễn viên là em giấu, em cầm hồ sơ nhưng mà em giấu rất kín. Cuộc thi của em nó cũng cam go lắm. Khi em nhận giấy báo thi xong rồi mẹ đưa em đi, xong rồi về trong chờ đợi vẫn hồi hộp lắm. Nhưng mà trong khoảng chờ đợi đó vẫn đi ra đồng làm rẫy thấy mồ luôn. Xong cái giấy báo đậu tới thì nhà em cũng rất là mừng. Em thì em cầm tờ giấy để em hát ầm ĩ, em chạy quanh sân á. Cái nhà em cũng tổ chức tiệc linh đình. Ngày tiễn em đi thì trời mưa tầm tã. Chị biết không, giờ đang đi xong nước ngập quá mà cuốn trôi mấy cái cây cầu gỗ. Cái bà nói thôi giờ chỉ còn một cách. Tưởng đâu về lấy chiếc Lamborghini gì bún bánh gì ngon lành ha, lái chiếc công nông. Trời ơi, vừa đi vừa hát gì đó chị. Mà trời mưa nữa. Trời mưa, mặc áo mưa, ngồi trên xe Lamborghini công nông như phim luôn. Trời, cái hình ảnh nó đúng là bây giờ em nghĩ là cái hình ảnh nó rất là đẹp luôn á. Nó hiện diện trong em, trời nó đẹp kinh khủng. Trên xe về đầy ngậm ngùi chị ơi. Ba má về xong lúc đó mình ngùi lắm. Nói chung là mình đi ra có một cái cơ hội mới như vậy là mình rất là vui. Và mình đi học, trời hồi đó chị chưa biết đâu, cả xóm hình như cả huyện luôn, bao nhiêu người mà có mình đậu diễn viên. Em cũng có nhiều người thi á chị, nhưng mà có mình em đậu. Trời, cái đó là cái điều đầu tiên em muốn nói, đó là một cái sự hãnh diện và tự hào về cái bản thân của mình. Trời ơi, và cái điều thứ hai nữa là bắt đầu cuộc sống xa nhà. Em không biết là em chinh chiến sao với nó đây. Với một cái tháng ba má cho 1 triệu đồng, mà tiền trọ là hết 300.000, còn lại 700.000 để mà chi tiêu ăn uống tất tần tật mọi thứ. Thì mình phải chi tiêu làm sao đó. Cái vụ này chưa bao giờ em kể, em ít khi nào em kể. Kể cho nghe đi. Em ít khi nào em kể thì em không có muốn mọi người nghĩ là mình kể lể này nọ, nhưng mà thực sự là chị biết em chỉ ăn bánh mì không, em uống nước, ăn uống vậy, uống cho nó nở ra cho nó no vậy xong. Mà trúng cái ngày mà học buổi sáng học võ thuật, buổi chiều học hình thể đó chị. Xong là trời ơi em say sẩm mặt mày luôn á, em xanh mặt luôn á. Nhưng mà giống như cái hoàn cảnh tới đâu thì sức chịu đựng của mình nó tới đó. Cái xong rồi em cũng vừa qua hết. Em có đi làm thêm không?
Có chị, em làm thêm nhưng mà nó cũng dính dáng tới nghề của mình. Mình học trong trường diễn viên á, nghệ thuật thì mình cũng được lợi thế cái đó, cho nên em cũng không có vất vả chật vật khi mà đi xin việc. Còn không thì đi múa đám cưới rồi diễn ông xui bà xui các kiểu. Sau đó là tham gia các em về diễn quần chúng cho kịch Sài Gòn. Đi học xa nhà mình liên lạc với nhà là mình hết. Dạ hồi đó làm gì có về, điện đúng thoại không? dạ. Xong rồi em mà hồi đó ở với chủ nhà, mỗi lần nghe điện thoại thì mình phải mất tiền. Em thì tiếc của tiếc tiền nữa nhưng mà cũng nhớ mẹ. Thì còn không thì em sẽ ra bưu điện. Mà cậu em khi mà đi về á, thì em ngồi ngoài hành lang nhà cậu em á, em viết thư mà em đẫm nước mắt chị ơi. Em vừa viết mà vừa khóc, nước mắt rơi lã chã. Cái ông cậu em đi xuống: cái gì vậy trời, cái gì vậy trời, thôi bà leo lên xe đi, tôi cho thằng kia ở nhà rồi bà leo lên bà đi về. Xong em cũng gom đồ chạy nhảy lên xe. Trời ơi, em về nhà mà cái mùi tóc của mẹ em, cái mùi mà chị biết mùi tro bếp không? Đó, lúc mà mình thổi lên cái tàn tro nó bay đầy tóc này nè. Trời ơi, em chạy ra sân, cái mấy đứa em nó nói mẹ ơi hái về. Bắt đầu mẹ buông hết, mẹ chạy ra. Trời ơi, em thả sách em nhảy, em ôm mẹ em. Trời ơi, em ôm cứng ngắc nè, em nhớ mẹ em dễ sợ luôn. Mà cái mùi đó nó tự nhiên, cái mùi đó nó hồi xưa ở nhà mình thấy nó, bản thân mình nấu ra mình thấy nó hôi nó hơi khác. Tự nhiên cái mùi lúc đó nó làm mình đã. Chị biết em hít hà mà em không ngưng luôn. Em hít hoài luôn, tại vì cái cảm giác nó làm cho mình vơi cái sự nhung nhớ của mình đối với mẹ mình. Rồi ba thì đi rẫy rồi không có nhà, nên rồi chiều về mới có ba. Rồi chiều về thì ba thì người đàn ông thì dù họ thương con nhưng mà cái cách thể hiện của họ nó cũng cứng rắn hơn. Ngày ba má em tiễn em đi á, chị có nói một câu là con á là ở phía sau á còn 4 em nữa, thôi con ra đó cố gắng học hành cho đàng hoàng, rồi đừng có ham chơi thế này thế kia. Rồi tại vì mình là tấm gương sáng, con mà có sáng hay đục á là mấy đứa em nó soi theo á. Xong rồi mình đi với một cái câu nói của ba nhưng mà nó nặng lắm vậy. Đúng rồi. Trời ơi, nó nặng tựa ngàn cân mà đè trên vai em luôn á. Xong rồi em, mỗi lần em đi ra mình nhiều khi mình bạn bè rủ đi chơi cái gì mà hơi quá lố hay quá đà một cái là mình cũng không tự nhiên mình sực nhớ những cái lời đó và làm cho mình chùn bước. Có những cái chứ tuổi trẻ mà chị làm sao không có cám dỗ được. Nếu mà nói không cám dỗ thì là không đúng. Đúng rồi. Và giữa cái đất Sài Gòn nó, cái nghề của mình nữa, nó rất là phức tạp và cái sự va chạm nó dễ lắm. Nhưng mà cái gì để làm mình thức tỉnh ngay cái lúc đó là cái điều đó mới quan trọng. Cho nên là em nói là những cái đó tự nhiên có thể là em nên người cho tới bây giờ là nhờ những cái hình ảnh dung dị của ba mẹ, nhờ những cái lời dặn dò chân thật, và hơn hết là tự nhiên mình sống từ nhỏ tới giờ mình thấy ba má lam lũ khổ cực lo cho 5 đứa con ăn học hết, ăn học đều hết. Hầu hết các vai diễn mà của riêng anh giao cho Lê Bella và các đạo diễn khác thì anh thấy là toàn là những nhân vật là gai góc cá tính. Ở ngoài đời cũng vậy, mặc dầu là Lê Bella thì không sắc sảo như những diễn viên khác, nhưng có một cái sức hút gì rất là lạ. Giống như là khi mà vào các nhân vật là nói chung là nó thể hiện vân vân nhân vật nào thì ra nhân vật đó. Và cô bé này thì nói về diễn xuất là khỏi chê. Chị hỏi nhỏ xíu nha, giữa em với Lê Bella mình làm việc chung nhiều hay chưa? Và em thấy diễn viên Lê Bella như thế nào? Dạ, em thì em làm việc với chị Bella thì phim đầu tiên mà cũng là 4 năm rồi. Là em đã đóng chung với chị rồi, cái phim Cái Cược Cuộc Đời. Thì lúc đó là chị Bella đóng vai là chị gái của em. Đó. Rồi sau cái phim đó thì là hai chị em là em kêu chị Bella bằng hai luôn. Tức là chị luôn. Dạ đúng rồi, kêu bằng chị hai luôn, còn chị hai thì kêu em bằng út. Đó, dạ. Thì cái tình cảm của chị em thì lúc đó thì khi mà em mới bước vào nghề mà thì chị Bella dạy tận tình cho em rất là nhiều. Nói chung là lúc nào cũng chia sẻ những cái vai diễn mà suy rất là dễ thương. Đó, chị Bella rất là dễ thương và cái nói chung là có nhiều cái mà em không hiểu em đều hỏi chị thì chị đều tận tình giúp đỡ em. Nói gì cũng là chồng người ta, làm với chồng bà không nhậu bằng.
Sáng quay xong rồi về nghỉ ngơi rồi, khỏe được chút nào chưa? Dạ khỏe. Rồi thôi mình tiếp tục cuộc trò chuyện của mình nè ha. Em tốt nghiệp trường sân khấu điện ảnh mình năm mấy chị quên nè? Năm 2009 chị. 2009. Tốt nghiệp xong không có việc làm. Bản thân em cũng cố gắng đi casting rất nhiều lần, nhưng mà không có tác dụng gì hết trơn á. Rồi em nghĩ là có thể là do một phần là mình chưa hợp vai. Cái thứ hai nữa là không có trau chuốt vẻ bề ngoài á. Cái lúc nào cũng rất là đơn giản, quần jean áo thun. Trong cái khoảng thời gian đó em bị mất ngủ triền miên. Em phải dùng tới thuốc an thần. Tại vì mình cũng khóc. Mình nhìn lại mình xong mình thấy mình đang bơi về đâu á. Nhưng mà bây giờ lại đối diện với chị là một diễn viên Lê Bella rất là nổi tiếng. Thì đâu là cái bước ngoặt của em? Trời ơi, thì cái bước ngoặt này nó đưa em tới 2 bước lận nữa chứ không phải 1 bước đâu. Vậy hả? Còn ngoặt nào nữa? Hồi đó là trợ lý Hải Thanh mới kêu em nhờ em đóng 2 phân đoạn trong phim Ngõ Vắng của đạo diễn Nguyễn Dương thôi. Thì tại vì cái phim đó là nữ diễn viên bị bệnh đột xuất, thì ổng chợt nhớ ra em, bởi vì ổng hay lân la vô trường kiếm diễn viên như vậy. Ổng gọi điện cho em thì em ok, em giúp ổng. Từ đó những cái mối nhân duyên cũng đi luôn. Đúng rồi. Ổng giữ trong đầu á. Cái sau khi mà cái phim Cổng Mặt Trời đang rầm rộ casting, thì ổng mới gọi điện cho em rồi để em biết rồi, nhưng mà thực ra em không có đi. Cũng ngán cát rồi đúng không? Mệt quá à, không được cái gì đâu, cát chi nữa, mất công á. Cái ổng điện nữa, ủa sao giờ này chưa lên? Kêu dạ không có xe. Cái xong thực ra em cũng có xe thiệt, hồi đó em không có xe máy. Thì bạn nó mới chở em đi cát, xong rồi lên thì mặc váy đồ ha. Thôi lần này rút kinh nghiệm rồi, cũng biết chút và điểm tô. Em có khi nào mình yểu điệu thục nữ cái xong cái casting là cái nhân vật nam tính không? Đó, thấy chưa? Ủa vậy luôn hả? Chị có biết là trong phòng bao nhiêu người con trai, là âm thanh ánh sáng, phó đạo diễn, trợ lý đạo diễn rồi quá trời ngồi vậy đó. Bảo quay vô tường mặc váy đá bụp. Xong cái quay ra thấy Nguyễn Duy nè, cái anh nói trời ơi dữ ha. Nhưng mà vậy nè, nói nghe, nếu mà đậu vai này thì cái tóc của em á giờ cắt ngắn được không? Dạ chơi luôn, đâu không suy nghĩ luôn chị. Tại vì mình thích quá. Một tuần sau trợ lý đạo diễn gọi em đi cắt tóc, đi học võ nha. Là sao? Thì bà đậu rồi chứ sao. Em mừng gì. Xong ổng chở em đi cắt tóc, chở em đi mua nón, mua quần áo con trai, rồi đi tập võ. Ngày nào ông cũng chở em đưa đi đón về bên phòng cắt cái đơ ấy. Tại vì đoàn phim gửi mà. Thì mình cũng nghĩ đây là một cái công việc bình thường của một người trợ lý thôi. Có đâu ngờ là ông đã có tình ý với mình. Và bây giờ ổng là chồng của em. Vậy là cái Hải Thanh đó. Cái mặt đó có 2 cái đúng không? Đó. Một cái là sự nghiệp, một cái là tình yêu luôn ha. Nãy giờ trò chuyện với em cũng khá là lâu, mời em ăn bánh uống nước ha. Rồi sau đó thì chương trình đã có chuẩn bị một món quà. Vào một buổi sáng bình yên, chương trình Người Kết Nối đã bất ngờ xuất hiện tại nhà của diễn viên Lê Bella. Hồi trước thì cô ở trên nhà cũ, rồi sau bé đi học rồi ra trường, rồi nó cũng thấy ba mẹ lam lũ cũng vất vả đó, 5 anh em, rồi nó cũng cố gắng, rồi nó cũng làm dành dụm tiết kiệm, nó cái thôi nó cũng hỗ trợ cho ba mẹ để cho ba mẹ cũng đỡ khổ bớt. Tại vì ở trên đó là xa quá thì để đi ra đây cho tiện để buôn bán nhỏ nhỏ thôi. Dạ chú thì đang ở đâu không? Giờ chú đang ở trên nhà cũ, nhà trước hồi Lê Bella sống còn nhỏ. Rồi thì có gì mời chương trình về trên đó chơi. Quen. Lê Bella thì cũng theo ba mẹ ra rẫy, ra đồng, học buổi về cũng ra, còn ngày chủ nhật thì cũng thường xuyên đi làm. Đi ra chẳng hạn như mùa tiêu thì lượm tiêu khô, còn mùa bỏ phân thì đi tàu lá phụ ba mẹ. Mà đi ra đồng thì rất như là vui. Mấy chị em rồi tập làm xong rồi triệu tập lại trưa rồi ngồi ăn cơm, hoặc mệt rồi ngồi uống nước giải lao, rồi chị em mới véo von với nhau thì hát hò rồi tự diễn xuất cho nhau, cười
chị hai là phân bổ công việc cho mấy em. Chị đứa hai lau nhà, đứa giặt đồ. còn đứa nào đi học thêm buổi chiều thì đi, đứa nào không học thêm thì chị phân công đứa nào đi ra đồng với chị. Khi mà Bella bước vô được lớp 10 lên lớp 11, tội nghiệp, tóc thì tóc quán giống ba, cứng mà quán nữa. Tóc bị quen. Trong khi đi học đó là trước khi đi học đó là sửa soạn là cái ba ơi, mẹ ơi tóc như mì tôm cái này nọ kia. Như thôi mẹ, năm nay con đi học, mẹ chuẩn bị hè mẹ bỏ vô, ba với mẹ cho con mượn tiền đi, ba mẹ cứ mua cặp heo bỏ vô chuồng, rồi con đi học thì là để tự con chăm, con lo cho heo, rau con cũng tự cắt cho heo rồi ăn. Đến khi mà con bước vô năm mới đi học á, là bán heo để cho tiền con duỗi nó tóc. Khi mà hồi đó là còn khổ, con chưa sắm được máy giặt đâu. Hai vợ chồng đi làm quần quật miết mà rải cả ngày, thì đi về thì thấy nó lo, nó sắp xếp là em út tắm xong là nó đem quần áo nó ngâm trước hết, mình nó ra nó ngồi nó giặt hết một thau đồ ăn. Đúng là ban ngày lao động vất vả chứ gì là gặp con đó là mình không có nghĩ là hắn sau này hắn là trở thành một diễn viên, nhưng mà có cái hắn diễn nhiều cái là coi như đúng là cái niềm vui, đúng là cái niềm vui của mình. Cũng như đoan cầu lá nó bậy, có khi nào là trong cái đống cầu lá này có diễn viên điện ảnh không, như hạt dốc lúc mà rằng chi mình thi làm chi có được đó. Nhưng mà rút cuộc là đó, rồi xong nó ra cái mương nước chảy gọi diễn viên điện ảnh đó bà. Nó nếu như được thì ba cũng mừng đó. Nhưng mà rút cuộc là coi như đúng rồi, là thi một trường một mà là lãnh đạo mới là thời gian đầu cũng không có tạo điều kiện cho nó đâu, cứ nghĩ là hề trong nhà vậy thôi, chứ còn ở ngoài thì mình không quan tâm, mình không có vé để giờ nghĩ thì cũng tội cho con. Không, nói chung là cái đời sống của chị em Bella là chú là người khắt khe nhất, mà đến bây giờ là chú nhìn con là thành đạt là chú rất là thương nó. Bởi vì là hồi đó là chú cấm đoán nhiều cái là không thể tưởng tượng được, trừ mà nếu như mà tìm về cái ký ức là chú chảy nước mắt. Bởi vì mình quá khó với con, quá khó, chứ còn cái gì cũng mẹ, nhưng mà mẹ là thường đỡ đầu bâu che. Chứ mà chú được bà hồi cái kỷ niệm đó là hắn đã quyết định là hắn đi thi, mà vô sắm một bộ đồ mà hắn không chịu sắm một bộ đồ là đồ mini để lên thi. Hắn kêu thôi không biết thi có đậu hay không, sắm tốn tiền, thôi mẹ cứ để cho con mặc áo ba lỗ với quần sọt con lên thi. Về bà nó nghĩ thương con tội. Nhưng mà rốt cuộc quá là hắn thi là đúng, hắn kêu cũng như là 12 năm trời là mẹ dắt con đi vô Sài Gòn là con thăm chơi một chuyến. Em Bella nó đi vô học sát Tết là chuẩn bị về, là cả nhà là thức hết trắng một đêm để đón Bella về, là sáng mai Bella mới về. Nhưng mà trong đêm để mở nhạc rồi nghe cứ bật điện tưng bừng ấy, thức mở cửa một đêm để đón nó về. Bởi vì là thứ nhất là mình con là nhà 5 đứa, nhưng mà còn nó là đứa lớn nhất mà xa gia đình, là khổ nhất, xa nữa. Nói chung là 5 chị em nó là khổ nhất. Vậy khi mà Lê Bella đậu thì cái cảm giác của cô chú thế nào? Cũng lo là vừa mừng mà vừa lo. Mừng là mừng con nó đậu, lo là lo để lo cho tiền cái tiền cho ăn con học đi của nó học. nè, Lo không biết tiền vô nó là học bao nhiêu, lo tiền ăn học một phần, rồi lo đi vô nó nói hồi nào giờ là sống ở nhà mình là chất phát thật thà, mà giờ đi vô trong đó mình cứ sợ không biết học tới nơi tới chốn, hay là học nửa chừng rồi bị cạm bẫy. Cứ nửa đêm mà nghe điện thoại rung chung là đổ chung là coi như là tự nhiên người mình kiểu bất thần, nổi da gà là sợ. Không biết thứ nhất là con ở trong đó đêm hôm có việc gì hay không, rồi khi đi ra đường rồi có như thế nào, rồi cũng rất chi là sợ. Trong thời gian mà đi học ở trong thành phố á, thì biết là nó biết ở nhà ba mẹ cũng cực khổ, cho nên nó cũng tiết kiệm lắm. Nó tiết kiệm, nó cũng một tháng gửi cho nó chỉ 1 triệu, còn có khi gửi có 800 thôi. Nó cũng cố gắng, nó nỗ lực, nó học được 1 năm
đi làm, đi quảng cáo cho bên máy lạnh, nó thưởng được phong bì 500.000, mà tội nghiệp đói cũng không lấy cái 500.000 nó ra mà Ti đem về trên cậu, Ti Gò Vấp, con gửi cho cậu. Bữa nay biết tới Tết là con về con sẽ... Đây là lần đầu tiên con làm được tiền. Là con về con tặng cho ba mẹ con món quà. Thì hồi đó là coi như là nó thôi, có gì là con cắt đây rồi để là dùng, chứ còn ba mẹ là coi như không có thể mà đáp ứng được theo đúng nhu cầu của con, mà con làm rất là ba mẹ không có chịu được, ứa nước mắt. Nhưng mà cái đứa mà con mà không biết thương cha thương mẹ, không có hiếu, cái không, cái này là lần đầu tiên trong đời con làm được tiền. Từ khi mà học ra trường cho tới bây giờ làm được tiền á, thì mấy em hướng về gia đình, hướng về em. Khi mà nó đậu, nó xách, nó cầm cái vali á, rồi ra chỗ Hiên á, thì tôi mới nhớ là nó cầm cái vali ra này, hai mẹ con cùng nhau đi, thì nó ra nó nhìn lại vô nhà thì nó có trăn trở, nó có nói là con cũng có hứa trong tâm á, là khi con giờ con sắp ra con đi học, tới khi nào mà thằng út đi gần vô đại học là con mới có chồng. Đó, khi mà con ra con học xong rồi con ra trường con sẽ làm cái gì đó cho gia đình. Tại sao có thể lấy của em nhiều nước mắt như vậy chứ? Là một nữ diễn viên cá tính thể hiện được đa dạng, hóa thân được nhiều vai diễn khác nhau, cô đã được khán giả yêu mến và biết tới sau những bộ phim như Cổng Mặt Trời, Ở Lại Thế Gian, Hoa Nắng, Người Tình Bí Ẩn, Dấu Chân Du Mục. Năm 2005, Lê Bella đã thi đậu vào Cao đẳng Sân khấu Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh. Năm 2008, cô đã bén duyên với truyền hình bằng vai diễn đầu tay trong bộ phim Giấc Mơ Cổ Tích. Năm 2011, cô đã lọt vào top 5 giải Mai Vàng cùng với vai Tùng trong Cổng Mặt Trời và top 3 giải HTV Awards cùng với vai Hạ Vi trong Ở Lại Thế Gian. Năm 2013, cô đã nhận được giải thưởng HTV Awards cùng với vai Nguyệt trong phim Thời Gian Để Yêu và vai Trà trong phim Cá Cược Cuộc Đời. Chú ơi, dạ con chào chú. Dạ xin phép cho con hỏi, phải chú là ba của diễn viên Lê Bella không? Phải. Dạ chú đi đường từ lúc mấy giờ chú? Lên xe lúc mấy giờ? Từ ở Buôn Mê là 7 giờ. 7 giờ xe mới chạy. 7 giờ. Tới đây 4 giờ. Tối á hả chú? 7 giờ tối. Em Lê Bella mình là làm diễn viên, chú có bao giờ chú xem em Lê Bella làm công việc diễn viên chưa? Chưa. Chưa bao giờ xem luôn hả? Xem phim. Xem phim em đóng thôi. Dạ. Là diễn viên cực quá ha. Trời ơi kìa, lấy chét bùn vô cho nó giống mà. Chị có biết là nhà cũ của em là ở trên đồi không? Không, giờ nói chị mới biết. Dạ. Nhà cũ của em ở trên đồi. Ba em làm một cái lều ở trên đó bằng tre. Chị đã bao giờ trải nghiệm được một cảm giác mà mình mang cơm cho ba mà tung tăng giữa rừng xong rồi Giống như cô bé Hoa Khăn Đỏ mà mang cơm cho bà. Đúng rồi. Xong rồi tiếng chim hót ở trên đầu của mình á, rồi xung quanh là sóc nó nhảy, rồi những cái con vật nó kêu á. Ngày xưa con đông quá mà ăn uống gì á, mua biết mấy cho sể. Chị biết ba má em rất là giỏi, mẹ em tự nấu
tàu hũ, nhưng mà mỗi lần nấu cả thùng vậy đó, cho con ăn cho đã mà. Rồi trồng bắp trồng đậu gì mùa nào là gia đình em ăn mùa đó, mà rất là đã luôn. Còn ba thì làm kẹo kéo luôn. Bữa tụi em nói tụi em thèm kẹo kéo quá, mẹ nói xuống bà Út mua đi. Cái bà mới nói mấy cái tụi này hả, nó ăn biết trời mấy cho đủ. Má mi đi ra chợ mua mấy cái đường vậy đây. Trời ơi, chị biết cái cảnh mà chị bao giờ thấy làm kẹo kéo chưa? Chị thấy rồi, là đó, đập lên cây kéo xong đập vô tường, chạy mà nguyên đám tụi em cứ lăn tăng nhảy nhót theo vậy đó. Đâu có tiền mua diều đâu chị, hồi đó diều chắc cũng phải 10.000 con hay 15.000 con. Xé tập rồi dán làm nha. Y luôn á. Nhưng mà ba em đi chặt tre ở cuối làng, xong về ba em vót thì mỗi đứa ba chỉ xong đứa nào biết thì làm. Ba em rồi mấy đứa em rồi cứ cầm cụi làm. Xong rồi chạy từ đầu làng tới cuối làng thả diều á, ba em mặc quần đùi lon to đó chạy. Ủa, ba chơi luôn hả? Ba chơi luôn. Mấy đứa con gái chạy theo như bà vịt trời vậy đó. Nói có lúc nào mà ba quánh đòn chưa? Quánh nhiều với chị, ba em khó lắm. Với lại thực sự á, mà em không hiểu sao lại khi em thi vô trường sân khấu điện ảnh ba em lại không cấm. Nhưng mà lúc mà em học em học cấp 3 khi mà em đi biểu diễn thời trang tham gia này nọ thì ba cũng hơi khó chịu. Em thường là những cái đó là em giấu, em sẽ nói là em đi học thêm, còn em chỉ nói cho mẹ biết thôi. Còn hồi đó chị biết em mê gì không? Em mê học nhảy. Em mê học nhảy hip hop. Nhảy hip hop với nhảy hiện đại chứ em không có thích khiêu vũ. Xong rồi em xin ba thì ba mới nói là ba không tiếc tiền nhưng mà ba không thích. Bởi vì là những cái ba coi ở nhà cũng hay có tụi em hay mở đĩa nhạc á, thì thấy những vũ đoàn người ta nhảy thì cái bài hát người ta nhảy thì người ta phải đó, đúng rồi. Rồi nam rồi ôm ấp này nọ. Xong rồi ba nghĩ là nó không tốt. Cái xong ba cấm. Và chị biết không, trong đêm thanh vắng mà em chạy từ em xin ba em không cho, em dắt xe đạp vô. Em xin ba em cấm em đi. Ba em kêu má em ra khóa cổng lại. Trời ơi, vậy luôn hả? Xong em khóc. Mà cái thời nông nổi của em á, em nóng tính ghê lắm. Một mình em chạy một lèo ra thẳng vào đồi luôn. Chị ngồi đó khóc. Khóc tưởi. Tự nói với bản thân mình tức quá mà đâu có biết, cứ nghĩ là ba không thương mình. Thì ba không chiều mình là ba không thương mình, kiểu vậy đó chị. Xong bà khóc một hồi, nhìn xung quanh không thấy ai là bắt đầu bà mới sợ. Tại vì lúc đó 7-8 giờ rồi. Xong mà em lời dò em đi về. Ba là một người không cho đi học nhảy, không thích. Ba có thể chở em đi học đàn, có thể chở hai chị em đi học organ từ lúc nhỏ nha chị. Mua cái organ mấy triệu mà cái thời đó là chị biết bao nhiêu tiền. Đúng rồi. Mà vậy đó, mà cho chị em đi học, chở đưa đón trời mưa tầm tã cỡ nào cũng đưa hai chị em đi học organ vậy đó. Mà tới lúc xin đi học nhảy không cho. Mặc dù em biết thi vô trường sân khấu sẽ thi cái môn năng khiếu đó, nên em xin ba không cho. Cái mình giận rồi, để bụng đó, ghim bụng đó, mặt lầm lì thôi. Ba cũng lo cho mình thôi. Đúng rồi. Bây giờ mình nghĩ xong tới khi em vô trường sân khấu em thi, có cái phần thi năng khiếu, nhảy theo nhạc. Cái ba em mới em thi xong rồi nhưng mà mặt em không vui lắm. Cái ba em mới gọi điện bưu điện á, mẹ gọi về cho ba nói là tình hình vậy thi vậy, ngày hôm nay sao. Cái ba mới nói cho gặp em, ba hỏi thi sao, em kể vậy đó. Trời, tự nhiên tới đoạn đó em tức nghẹn đến tới đây chị. Trời, nước mắt em vỡ òa luôn. Em nói con, nếu mà con thi rớt mà vì cái phần nhảy con nhảy á, là con giận ba luôn, con giận ba suốt đời. Đâu nói ba. Chị hiểu không? Chị hiểu cái cảm giác của một đứa trẻ con mà nó giận điên cuồng kiểu vậy không? Cái xong ba nói làm gì mà ghê vậy, chắc không có đâu. Kiểu ba cũng mấy. Nhưng mà em biết là ba thương em, muốn giữ gìn cho mình, cho nên là ba mình mới được như vậy. Chứ nếu mà hồi đó ba mà cứ dễ dãi em thì giờ mình cũng không được ngoan hiền gì đâu. Xong rồi sau này thì mới ngày nhận giấy báo rồi mới hết giận á. Đây là lần đầu tiên chú nhìn thấy em quay phim đúng không? Lần đầu tiên. Dạ, chú thấy thì sao? Có thấy công việc của em sao? Thì thấy công việc thì hồi nãy cũng có tâm sự là nếu như mà cho gặp là chắc chú bò chú khóc. Thấy quá khổ. Khổ à? Thấy quá khổ. Vậy thì chú thấy cái công việc mà em quay phim này với cái công việc mà làm đồng làm rẫy ở nhà mình á, cái nào khó khăn hơn, cái nào khổ hơn? Cái này yêu nghề, chứ còn cái này thấy cũng khổ quá. Vậy nếu như mà biết cái công việc em nó cực khổ như vậy, chú có cản ngay từ đầu không?
Cũng không cản gì, bởi vì sở thích của con mà. Dạ. Cái niềm đam mê của nó mà. Dạ. Chị muốn hỏi về em gái là bây giờ em gái cũng là một diễn viên. Dạ. Thì cái lúc đó là em vẽ đường cho Hu chạy hay là No, là tại không em ấy hề luôn á. Em không hề luôn á. Tại vì chị biết sao, em vừa trải qua một cái giai đoạn gọi là phải uống thuốc an thần, mà bây giờ nó lại muốn vô cái con đường uống thuốc của em. Thì tưởng tượng đi, thôi bây giờ em cứ học cái gì đó nó có một cái lương ổn định vậy. Nếu như mà năm nay em không được thì năm sau em thi cái trường khác. Không chịu chị. Thôi được rồi, hai kệ em đi. Xong rồi em mãi mê đi làm giấc mơ của Tích. Đâu có biết là ở nhà nó đã tự nộp đơn, rồi tự viết giấy, rồi tự đem qua trường nộp với chị. Hồi đó ở sát trường mà, đâu biết gì đâu. Cái về nhà sắp tới ngày đi thi, chị cũng lo lắng cái phần tiểu phẩm. Chị ôn văn rồi kịch liệt lắm. Em thấy sách vở tràn lan mà em giận em không muốn nói, nhưng mà thấy tội. Dập luôn. Mãi tới một thời gian sau về báo kết quả, Hai không bao giờ tin được đâu, em đã đậu rồi. Giờ đậu thì phải lo chứ biết làm sao. Thì mình mừng đó, nhưng mà mình cũng lo đó. Theo chị á, là chị thường thấy là con gái rất là ảnh hưởng về cái hình tượng của người ba của mình. Dạ. Thì ví dụ ở bên người ông xã của em á, em có thấy cái tính cách nào giống như ba của em không? Dạ, ngày trước á thì em không để ý lắm. Chị nghĩ là Trời ơi, ông thập thò thấy thương không? trái tim mình nó rung rinh. Thì mình chịu nó thôi. Mình chịu cái trái tim của mình thôi. Chứ còn về sau này á, khi mà chồng em làm rể trong gia đình rồi, trời ơi, ông giống ba em kinh khủng. Vậy hả? Bây giờ đi đâu ai cũng nói hết trơn á chị, giống y luôn. Về cái gì? Tính cách, con người. Tướng người thì ba em hơi nhỏ nhắn, ổng thì bự con. Vậy rồi khi mà em quyết định là cùng về chung một nhà và thức chung một giờ với lại cái người bạn đó, thì em có suy nghĩ làm sao? Em với chồng em hiện tại á, cũng trong cái lúc mà mới quen á, thì ổng biết mình có tình cảm ổng rồi á, thì ổng cứ suốt ngày là đôn đốc mình là phải làm đám hỏi, rồi đám cưới. Em mới nói là chưa được, tại bởi vì bản thân em mới vừa ra trường và mình cũng vừa mới đấu tranh cho một cái sống còn đi về hay ở lại. Và bây giờ mình đang ở đây, mình tồn tại, thì mình nhìn lại đằng sau mình còn 4 đứa em. Gia đình của mình, ba mẹ của mình chưa làm được một cái gì hết, chưa giúp được một cái gì hết, mà bây giờ mình đã lấy chồng rồi thì nếu sau này mà có chuyện gì thì em là đứa ân hận nhất. Xong rồi em không chịu. Em không chịu, xong rồi hai đứa cứ dùng dầm chia tay cũng 80 bận. 80 bận luôn. Bởi vì không đám cưới thôi đó. Xong cái thấy cũng vật vã quá, thôi được rồi, đám hỏi. Cũng hai đứa cũng có thảo luận với nhau. Thì khi mà đám hỏi thì đám hỏi để đó, trong khoảng chừng bao nhiêu lâu đó em đặt ra mục tiêu và em hoàn thiện nó. Em muốn giúp đỡ ba mẹ một phần nào đó, và cho các em lo tiền học phí cho tụi nó tới đâu rồi mới chịu cái chuyện kết hôn sau. Cái kế hoạch đó có hoàn thành không? Hoàn thành gì? Chúc mừng em. Chúc mừng em được. Ước mơ của em là em mua cho ba mẹ một căn nhà. Bởi vì gia đình của em hồi xưa ở trên đồi, nó khó khăn. nó cũng cái đường xá nó đi vô nó cũng hơi trơn trượt, nó cũng hơi, giờ thì nó đỡ rồi, nhưng mà ngày xưa trời, chị biết không, em dắt cái xe đạp mà em đi chở cám về nấu cho heo á, hay là em đi xay gạo gì đó, là em nói với chị là em đi một chút xíu mà đất đỏ nó dính á, mà chỉ có ngồi khóc thôi, chứ còn không là vác xe đạp về thôi, không có gỡ ra được một cái gì luôn á. Nên mình hiểu cái cảm giác đó. Cái đời sống của chị em Bella là chú là người khắt khe nhất, mà vậy đến bây giờ là chú nhìn con là thành đạt là chú rất là thương nó. Bởi vì là hồi đó là chú cấm đoán nhiều cái là không thể tưởng tượng được, trừ mà nếu như mà tìm về cái ký ức là chú chảy nước mắt. Bởi vì mình quá khó với con. Trong hành trình của cuộc đời có rất nhiều phút giây cha con ở bên nhau, nhưng đây có lẽ là lần đầu tiên người cha nghe những trải lòng của con gái. Cảm xúc dâng trào, không thể kìm nén được, ông chỉ muốn chạy đến con của mình. Ekip chương trình đã cố giữ chú lại để cho những dòng tâm sự của diễn viên Lê Bella được trọn vẹn.
Thế hồi nãy giờ em thấy gì ba mẹ nói với em á. Thì nếu như em có điều gì muốn nói với ba á, em cũng muốn nói với ba cái gì? Trước giờ em với ba em là cũng hay khắc khẩu lắm. Mặc dù em ở ngoài Sài Gòn, ba ở nhà lúc nào cũng nhớ, cũng hỏi thăm, cũng thương. Nhưng mà em lại mỗi lần về nhà là nói câu trước câu sau là thế nào là hai ba con cũng bắt đầu hơi lớn tiếng. Bao nhiêu tháng ăn học của 5 đứa con rút cạn sức của ba. Mà bây giờ em cũng không biết nói cái gì. Tại vì bây giờ em cũng có đôi lúc em cũng làm cho ba buồn nhiều lắm. Vậy em chỉ muốn thời gian thì mình sẽ không có lấy lại được. Nhưng tận sâu trong tâm em lúc nào cũng thương nghĩ về ba mẹ thôi. Em chỉ mong muốn là ba mẹ của em sống thật lâu với tụi em, để cái ngày mà thanh thản thảnh thơi đó nó sẽ tới. Ba mẹ chỉ ngồi đó uống trà và vui vẻ cùng con cháu, chứ không phải là lam lũ ngoài đồng giống như bây giờ nữa. Đó là cái điều mà em ước mơ. Còn em muốn nói với ba mẹ em là em thương hai người nhất trên đời. Thêm một món quà nữa là của chương trình ở dưới nhà, nhờ chương trình chuyển cho em. Thì đọc cho chị nghe với. Ok. Vợ chồng con và mấy em thương nhớ. Nhân dịp có mấy anh về nhà mình làm phóng sự ngắn. Hôm nay các anh về, ba có đôi lời gửi thăm vợ chồng con, cháu ngoại cùng mấy em. Đã lâu rồi ba mẹ không có dịp tâm sự với các con. Con là chị lớn nhất và khổ nhất. Sau lưng con vẫn còn 4 đứa em học hành nghề nghiệp chưa đến đâu cả. Tất cả đang đè nặng lên hai vai con. Dù sao đi nữa con phải cố gắng làm một tấm gương sáng cho các em con nhé. Ba mẹ có bấy nhiêu lời gửi cho con và các em. Hẹn ngày sum họp sẽ tâm sự nhiều hơn. Trước khi dừng bút thì ba không quên những gì ba mẹ đã dành cho con và các con thương nhất. Ba thực ra bức thư này nó giống bức thư ngày đi ra Sài Gòn quá. Nó chỉ theo chữ có mấy đứa cháu thôi. Tôi cháu. Con lại đi Trang luôn chị ơi. Thì cái vẫn là gánh nặng đó. Nhưng mà dù sao cũng có cái tương lai, nó vẫn có một cái hướng mở ra đó. Và nó khác cái bức thư trước là cầu mong là con được thành tài. Và con cũng được thành tài rồi. Nếu như mà đây không phải là bức thư mà là ba mẹ đứng trước mặt thì em sẽ như thế nào? Nhưng dường như tất cả cảm xúc vỡ òa. Người cha đã chạy nhanh đến cô con gái yêu. Tình cảm cha con đã thực sự làm tan chảy trái tim chúng tôi. Ôi ba! Ba đâu vậy? Ba đâu vậy? Tôi vô khi sáng vậy. Trời ơi! Ba đi một mình hả? Mẹ không đi được. Sao vậy? Trời ơi, sao bao con không biết gì luôn. Chương trình không có cho biết. Ngày cả ngày nữa nè ba. Ba gì chưa? Ba hả? Ba nhìn thấy con ba đồng bụng nghe. Hả? Ba muốn xuống xe chạy lại nhưng mà mấy anh không có cho ba làm. Dạ đúng rồi. Bà chứng kiến thấy con làm nghề rồi đúng không? Chứng kiến thấy. Nó có giống như hồi con ở ngoài nhà không? Phải ba. Hồi nãy mình chạy ba xuống á,
Phải có cả cái ekip quay luôn là bên đó thôi, không có nghĩ chứ bà thấy khổ quá. Yêu nghề khổ quá khổ. Ôi trời ơi. Rồi, Ủa ba đi luôn hả? thì anh chị lên đón tại Việt Nam. Lần đầu tiên mà phải làm một cái cuộc theo dõi từ xa như vậy. Và bây giờ đã gặp em rồi, chú thấy làm sao? Thôi chứ tự nhiên là nghe trong lòng nghe nhẹ. Cái hồi sáng giờ nó đè nặng, sáng giờ đè nặng quá. Chú làm nhân vật chính mà chú bị đè nặng. Rồi, nãy giờ là hai cha con cũng gặp nhau rồi đúng không? Bây giờ thì thêm một món quà đặc biệt nữa, không phải chỉ dành cho riêng em thôi mà dành cho cả chú nữa. Mời em và chú sẽ đến một nơi cũng hơi là đặc biệt. Ghê thiệt chứ, em run rồi đó. Ba, đây là cái con đường sách, rất là nhiều sách. Thì hồi nhỏ ba hay mua sách cho tụi con. Và bây giờ lớn rồi để tụi con mua sách, ba vô ba coi cuốn nào ba thích. Trời ơi, con mua cho ba nha. Không có liên quan. Từ chưa mà, chưa. Từ. Biết đâu có ai đó núp gần đây nè. Là chị cả trong gia đình mà, thì có thể nói là chỉ là giống như người mẹ thứ hai mà. Từ lúc mà em vô Sài Gòn là chỉ có hai chị em thôi, thì bao nhiêu tình thương này chị cũng dành hết cho mình, lo lắng cho mình. Em học của chị em rất là nhiều, nhờ chị thương mình. Tự dưng mình nhìn nhận ra được mình có kinh nghiệm, mình thương lại những đứa em sau, mình chăm sóc những đứa em sau nó tốt hơn. Rồi có thể là học về khoản có hiếu thì chị em rất là ok. Dạ. Có thể nói trong nhà em 5 chị em thì có lẽ hai em là cái người mà đi đầu về sự có hiếu. Chị hai em là người sống rất tình cảm và đặc biệt là thương ba mẹ, nên đó cái đó là chị cả mà như vậy thì tụi em được cái đó tụi em noi theo. Tất cả chị em là đều ngưỡng mộ hai. Hết rồi. Mua cho bà cuốn đi. Mua cho ba cuốn đi. Trời ơi. Ba vô đoàn không cho ai biết. Ủa vậy? Trời thì đúng hả? Ủa bao nhiêu ngày? Em hãy dừng lại trong giây lát và em thấy tất cả mọi người đây đều nhìn em đó nè. Dạ thì em hơi lúa. Ba vô hồi sáng tới giờ rồi. Ủa vậy hả? Đoàn giấu ba trên xe. Hai quay một cô bắt ốc mà sáng nay hơi phơi nắng hơi nhiều, xong rồi ba muốn bay xuống xe. Trời chứ tội nghiệp ba con cái gì. Ba không có chịu. Ba mới nói là bây giờ thôi tôi chịu hết nổi rồi, cho tôi xuống xe đi, tôi kêu nó khổ quá về nhà tôi nuôi. Kiểu vậy á. Xong rồi giờ hỏi hai nếu mà có ba mẹ ở đây làm gì? Chưa kịp trả lời. Chưa kịp trả lời, thấy ông ba ông đứng trời ơi thiệt á không? Trời ơi, giờ chị muốn về nhà và ăn cơm. Thôi giờ vậy đi. Gặp nhau nói chung là hai ba cũng bùi ngùi rồi. Gặp em thì tâm lý nó hơi ngược chút. Nhưng mà không sao. Em bị dội. Thật ra em đang ở con đường thì nó cũng rất là hay á. Thì ngày xưa đến giờ hay nhớ là mỗi lần mà đi Sài Gòn, ba thì là một người rất là lúc nào cũng đi về toàn là tập truyện tranh rồi đĩa nhạc cho trẻ mình. Em nghĩ là con đường em tới với nghệ thuật là chắc là nhờ ba mẹ. Tại vì hồi đó là ba mẹ hay mua truyện đĩa ca nhạc. Hồi đó tụi em nhỏ nhỏ nhà nhiều khi ăn không có ăn, chứ đĩa ca nhạc Xuân Mai, Út Cưng gì là một là ba em mua hết. Dạ tối nào gì là thôi giờ bây giờ nhảy nhót. Mình đứng đây mình chụp tấm hình kỷ niệm đi. Rồi, 2, 3. Rồi, hôm nay là bây giờ là chú đã gặp hai cô con gái rượu của mình rồi đúng không? Và các em cũng đang ở trên Sài Gòn này. Dạ. Và bây giờ thì chương trình sẽ không làm mất thời gian của gia đình nữa. Xin phép là trả lại không gian riêng cho cha và các đứa con rất là ngoan, rất là xinh xắn và tài năng của mình. Dạ. Một lần nữa thì Hồng Trang cùng gia đình của em Lê Bella, em Gina xin cảm ơn tất cả quý vị khán giả đã cùng theo dõi chương trình.